Uchiha là gia tộc nổi tiếng thuộc hàng nhất nhì của làng lá và thế giới Shinobi. Đây là nơi sản sinh ra rất nhiều ninja xuất chúng và khiến cả thế giới phải công nhận. Vậy theo mọi người, đâu là những tộc nhân Uchiha mạnh nhất? Hôm nay các bạn hãy cùng với mình đi vào video top 10 thành viên mạnh nhất gia tộc Uchiha. Đầu tiên chúng ta sẽ đi sơ lược về tộc Uchiha nhé. Là gia tộc nổi tiếng nhất nhì tại làng lá, cùng với tộc Senju họ đã sáng lập ra làng lá. Tuy nhiên, theo thời gian, tộc Uchiha ngày càng tách biệt khỏi các công việc của làng. Đỉnh điểm nhất là hầu hết các thành viên trong gia tộc đều chết trong cuộc thẩm sát gia tộc Uchiha. Uchiha đã chiến đấu với Senju trong nhiều thế kỷ, một cuộc ganh đua có nguồn gốc từ thời Inra và em trai của ông là Asura. Uchiha là hậu vệ của Inra Osatsuki, con trai của Lục Đạo Hiền Nhân. Tộc nhân Uchiha được biết đến với năng khiếu bẩm sinh cho tất cả các kỹ năng chiến đấu và có tốc độ phát triển vượt trội. Họ cũng có lượng chakra đặc biệt mạnh mẽ, cũng như đặc biệt thành thạo hỏa độn, đến mức cần có nhiều người sử dụng thủy độn phối hợp với nhau mới có thể dập tắt. Gia tộc Uchiha nổi tiếng nhất với huyết kế giới hạn của họ, Sharingan. Họ có thể sử dụng Sharingan để nhìn thấy chakra, thi triển nhiều loại ảo thuật, và khác tiếng nhất là sao chép nhẫn thuật của đối thủ. Và khi họ có thể thức tỉnh Mangekyo Sharingan hay xa hơn là Ginengan thì sức mạnh của họ có thể nói là tiệm cận thần thánh. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào top 10 nha. 10. Uchiha Kagami. Kagami là một ninja của làng lá. Ông từng là bạn của Danzo và Hokage đệ tam. Ông là một trong số ít những người thuộc tộc Uchiha mà Tobirama, Hokage đệ nhị tin cậy, và là một trong 6 người mà Tobirama lựa chọn làm việc trực tiếp dưới quyền của mình. Kagami được công nhận là có những đóng góp to lớn cho việc bảo vệ làng lá khi đã làm nhiều thứ vì lợi ích của làng. Lòng trung thành ấy vô cùng tuyệt vời, đến nỗi ông chưa bao giờ trở thành nạn nhân của lời nguyền hận thù từ gia tộc. Là một tộc nhân Uchiha, Kagami sở hữu một lượng chakra mạnh mẽ. Ông là một trong số ít những người thức tỉnh được huyết kế giới hạn của gia tộc Sharingan, giúp ông nhìn thấy dòng chakra, nhận ra các ảo thuật, các loại chakra khác nhau, khả năng dự đoán tình hình cũng như khả năng sao chép các kỹ năng mà ông nhìn thấy. Trong anime, thị lực của ông được Danzo đánh giá rất cao vì ông đã dùng nó để cứu hắn nhiều lần. Vì sức mạnh của ông không được thể hiện nhiều nên tạm thời mình sẽ xếp ông ở vị trí thứ 10. Truyền nhân của ông là Uchiha Shisui, một trong những ninja mạnh nhất tộc Uchiha và làng lá, không bị lời nguyền hận thù chi phối và hết mực trung thành với làng như ông. 9. Uchiha Naori là một kunoichi thuộc tộc Uchiha của làng lá. Dù chỉ xuất hiện thoáng qua trong anime, nhưng cũng phần nào thấy được sức mạnh của cô. Naori là một kunoichi điềm tĩnh, người vẫn giữ được sự bình tĩnh ngay cả khi chiến đấu với người bạn của mình, và là thành viên trong gia tộc. Naori chắc chắn là một ninja mạnh mẽ. Cô được thấy đang cầm một thanh kiếm, có thể cô là một ninja có kiếm thuật tốt. Cô cũng có thể đánh thức Sharingan và thậm chí là Mangekyo Sharingan. Cô có thể sử dụng một trong những cấm thuật của gia tộc Izanami, có khả năng giam giữ mục tiêu trong một ảo thuật lặp đi lặp lại vô tận mà không có hy vọng thoát ra trừ khi họ chấp nhận chính mình. Ngoài ra, có lẽ cô cũng có thể sử dụng hầu hết các kỹ thuật của Sharingan, và với cả hai Mangekyo Sharingan thì việc cô có thể sử dụng Susanoo là điều tất nhiên. 8. Uchiha Sarada. Sarada là đứa con duy nhất của Sasuke và Sakura, là ninja cùng lứa với Uzumaki Boruto, con của Naruto. Thừa hưởng tài năng phi thường của cha mình, Sarada được coi là một genin ưu tú, thậm chí còn mạnh hơn cha của cô ở cùng độ tuổi. Là một tộc nhân Uchiha, Sarada có chakra mạnh mẽ. Cô cũng thừa hưởng khả năng kiểm soát chakra thuần thục và sức mạnh được tăng cường từ mẹ mình. Cô cũng có phản xạ và tốc độ khá nhanh, đủ để tránh né các đòn tấn công bất ngờ và phản công ngược lại. Giống như nhiều Uchiha khác, Sarada có kỹ năng tốt với các nhẫn cụ Shinobi và chuyên môn của cô là Shuriken Jutsu. Cô cũng có hiểu biết về các nhẫn thuật Ifa, có thể tập trung chakra của mình để khởi động lại hệ thống tim mạch của một người. Sarada có khả năng sử dụng các thuộc tính tự nhiên bao gồm phong, hỏa, lôi và âm độn. Cô đã học được một số kỹ thuật đặc trưng của cha mình như hào hỏa cầu chi thuật, phượng tiên hỏa chi thuật và Chidori cùng với các biến thể của nó. Cô cũng có thể truyền chakra lôi vào Fuma Shuriken để làm choáng hoặc đánh bật đối thủ. Sarada đã thức tỉnh được Sharingan từ khi còn nhỏ. Cô có thể sử dụng hầu hết các khả năng cơ bản của Sharingan. Năm 12 tuổi, Sarada thức tỉnh Mangekyo Sharingan của mình do sự đau khổ và lo lắng cho sự an toàn của Boruto sau khi Ada hoán đổi ký ức của mọi người về cậu với Kawaki, người đã nói với mọi người rằng Naruto đã bị Boruto giết. Thiết kế của nó là một vòng tròn với tấm hình tam giác theo họa tiết như tia nắng mặt trời. Sự thức tỉnh của Sarada cực kỳ hiếm, nếu không muốn nói là độc nhất vô nhị, vì nó xuất hiện từ nỗi sợ mất đi người thân yêu, chứ không phải nỗi đau khi mất họ. Khả năng của nó chưa được thể hiện, nhưng chắc rằng tương lai Sarada sẽ còn mạnh hơn rất nhiều. Uchiha Fugaku. Ông là trưởng tộc của gia tộc Uchiha, đồng thời là thủ lĩnh của lực lượng cảnh vệ làng lá và là cha của Sasuke và Itachi. Sức mạnh của ông không được thể hiện quá nhiều,
nhưng là trưởng tộc nên có thể ông thông thạo hết tất cả các nhẫn thực của gia tộc. Là một người thuộc tộc Uchiha, Fugaku có lượng chakra rất lớn. Hơn thế nữa, ông còn được coi là một thiên tài hiếm có, với biệt danh là Fugaku hung nhãn, khiến các shinobi các quốc gia khác phải run sợ. Tài năng của ông được coi là có thể sánh ngang với Hokage đệ tứ Namikaze Minato và Sannin huyền thoại. Thậm chí còn được coi là ứng cử viên hàng đầu cho vị trí Hokage đệ tứ. Ông mạnh đến mức ngay cả con trai lớn Itachi cũng hy vọng tránh phải chiến đấu với một đối thủ như ông. Fugaku là người nhạy bén, có thể nhanh chóng xác định được khi nào mình bị theo dõi từ xa. Nổi bật là một trong những đội trưởng an ninh xuất sắc nhất qua nhiều thế hệ. Fugaku được cho là khá giỏi sử dụng Shuriken. Là một người thuộc tộc Uchiha, ông có khả năng thiên bẩm về hỏa độn, thành thạo đại hỏa cầu. Trong anime, ông cũng có thể sử dụng ảnh phân thân chi thuật. Giống như hầu hết các thành viên trong gia tộc, Fugaku sở hữu Sharingan cho ông khả năng nhìn thấy chakra, dự đoán chuyển động và sử dụng ảo thuật chỉ bằng một cái nhìn. Fugaku có một số kiến thức về Mangekyo Sharingan khi nói với Sasuke rằng nó cần một sự hy sinh rất lớn để thức tỉnh nó. Trong anime, Fugaku đã thức tỉnh Mangekyo Sharingan trong đại chiến nhận giả lần thứ 3 sau khi bạn của ông hy sinh bản thân để cứu ông. Chúng ta không được nhìn thấy khả năng Mangekyo Sharingan của ông, nhưng có thể ông có thuật đặc trưng và sử dụng được Susanoo. Uchiha Izuna. Izuna là thành viên của gia tộc Uchiha và là em trai của Uchiha Madara. Ông cùng với anh trai Madara nổi tiếng là hai thành viên mạnh nhất của gia tộc trong thời đại của mình. Izuna được ghi nhận là có tài năng phi thường, thậm chí theo tiêu chuẩn khắt khe của gia tộc Uchiha, và là một trong những người mạnh nhất gia tộc Uchiha trong lịch sử. Ông có lượng chakra cực kỳ lớn, ngay cả đối với những thành viên trong tộc. Nếu Madara được xem là đối thủ của Hashirama, thì Izuna chính là đối thủ của Tobirama, một shinobi nổi tiếng là một trong những người mạnh nhất và nhanh nhất trong thời đại của mình. Trong anime, Izuna được thể hiện là có thể sử dụng thành thạo đại hỏa cầu chi thuật, đủ mạnh để phân tán thủy long đạn của Tobirama. Izuna sở hữu tài năng vượt trội về kiếm thuật, cho phép ông tấn công theo nhiều kiểu khác nhau. Izuna thức tỉnh và đậm chủ được Sharingan của mình khi còn rất trẻ, cùng thời với Madara. Với nó, Izuna có được các khả năng cơ bản của Sharingan, bao gồm dự đoán chuyển động, rồi từ đó dễ dàng né tránh hầu hết các cuộc tấn công của kẻ thù. Cùng với anh trai của mình, Izuna trở thành một trong hai người đầu tiên thức tỉnh Mangekyo Sharingan. Mặc dù chưa bao giờ nhìn thấy Izuna sử dụng nó trong trận chiến hoặc bất kỳ kỹ thuật nào có được từ nó, nhưng nó đã nhanh chóng đưa ông cùng với Madara lên vị trí lãnh đạo của gia tộc. Uchiha Shisui là thành viên của gia tộc Uchiha và là hậu vệ của Uchiha Kagami. Ngay cả theo tiêu chuẩn của tộc Uchiha, Shisui vẫn được coi là một trong những thành viên tài năng nhất của tộc. Danzo thậm chí còn ca ngợi cậu là người mạnh nhất tộc Uchiha ở thời đại của mình. Shisui trở thành Jonin chỉ sau 4 năm trở thành shinobi. Sức mạnh của cậu được biết đến rộng rãi đến nỗi toàn bộ ninja lật sương mù và nhanh chóng bỏ chạy khi nhận ra phải đối đầu với cậu. Một minh chứng nữa cho sức mạnh của Shisui là Kabuto rất muốn chuyển sinh cậu nhưng không thể tìm thấy đủ mẫu DNA. Shisui có biệt danh là thuấn thân Shisui nhờ kỹ năng đặc trưng của mình. Cậu có thể sử dụng nó để biến mất khỏi tầm mắt, không để lại bất kỳ dấu vết nào. Trong anime, tốc độ và khả năng di chuyển của cậu lớn đến mức có thể di chuyển mà không bị ninja cảm nhận, phát hiện và để lại nhiều dư ảnh. Shisui cũng là người sử dụng thể thuật thành thạo, có thể đánh bại Itachi trong một số trận đấu. Shisui có thể triệu hồi một đàn quạ để hỗ trợ và làm chủ được 3 thuộc tính tự nhiên là hỏa, lôi, phong cùng với âm độn. Cậu rất thành thạo trong việc sử dụng hỏa độn. Nó mạnh đến mức đòi hỏi nỗ lực của nhiều người sử dụng thủy độn cấp độ anh bư mới có thể đối trọng với nó. Cậu cũng có kỹ năng đáng gờm về kiếm thuật, Shuriken, Kunai. Giống như nhiều thành viên của gia tộc mình, Shisui là người sử dụng Sharingan. Khả năng sử dụng Sharingan sánh ngang với Itachi. Cả hai đều được đánh giá cao về nhãn thuật. Ảo thuật của anh đặc biệt mạnh mẽ, được ca ngợi là người sử dụng giỏi nhất gia tộc. Shisui là một trong số ít những người có thể đánh thức Mangekyo Sharingan. Nó cho phép cậu thi triển Kotoa Matsukami ở mọi mắt, được coi là một ảo thuật độc đáo và mạnh nhất. Cho phép cậu đi vào tâm trí của đối phương, điều khiển họ, khiến nạn nhân không thể nhận ra là mình bị trúng ảo thuật. Với Mangekyo Sharingan, Shisui còn có thể sử dụng Susanoo. Nó có màu xanh lá với vũ khí là một mũi khoan. Uchiha Itachi là một shinobi của tộc Uchiha thuộc đàn lá và từng là đội trưởng Anbu. Sau đó cậu trở thành tội phạm cấp S sau khi sát hại toàn bộ gia tộc của mình, chỉ trừ đứa em trai Sasuke. Sau đó cậu gia nhập tổ chức tội phạm Akatsuki. Ngay cả trong gia tộc Uchiha nổi tiếng và lão luyện trong chiến đấu, Itachi vẫn là một thiên tài bậc nhất của gia tộc và làng lá. Nổi tiếng vì luôn thể hiện khả năng vượt xa tuổi, tốt nghiệp học viện ninja và khơi dậy tiềm năng Sharingan khi chỉ mới 7 tuổi.
trở thành bậc thầy Sharingan ở tuổi lên 8, là ninja trung đẳng lúc 10 tuổi và làm đội trưởng Anbu năm 13 tuổi. Cậu nhanh chóng thăng tiến để trở thành một trong những shinobi mạnh nhất mà làng lá từng sản sinh ra. Mặc dù vẫn còn trẻ nhưng anh ấy đã thông thạo cả 3 bộ kỹ năng chính của ninja, dễ dàng học các kỹ thuật mới từ việc quan sát đơn giản và nhận được lời khen ngợi từ đồng minh cũng như kẻ thù. Orochimaru, một trong Sannin, công khai thừa nhận Itachi mạnh hơn hắn. Mặc dù bị siêu yếu vì bệnh tật, Itachi vẫn có đủ khả năng để giết Sasuke trong trận chiến cuối cùng của họ nếu cậu muốn. Là một tộc nhân Uchiha, chakra tự nhiên của cậu cũng rất lớn, cũng như kiểm soát nó rất tốt. Tuy nhiên, lượng chakra của cậu đã bị ảnh hưởng bởi căn bệnh nan y. Itachi cũng rất thành thạo thể thực, có thể đánh bại 3 thành viên của lực lượng cảnh vệ làng lá ở tuổi 11, có tốc độ và phản xạ vượt trội, có thể cạnh tranh với Shisui và Naruto khi ở trạng thái chakra vị thú, có thể tạo ra các thủ ấn rất nhanh đến nỗi mắt thường không thể nhìn thấy. Mặc dù phải chịu đựng căn bệnh nan y nhiều năm, nhưng cậu vẫn luôn giữ được bình tĩnh và chiến đấu với phong độ gần như hoàn hảo. Itachi có thể chịu hồi họa mà cậu thường gọi theo đàn để tấn công đối thủ hoặc đánh lạc hướng chúng. Cậu có khả năng kiếm thuật cực kỳ giỏi, vốn là vũ khí chính của cậu trong Anbu và trong cuộc thảm sát gia tộc Uchiha. Ngoài ra, còn có thể sử dụng thành thạo các nhẫn cụ shinobi khác nhau như kunai, shuriken, v.v. Itachi có thể sử dụng thuộc tính tự nhiên bao gồm hỏa, thổ, phong. Là một người thuộc tộc Uchiha, cậu có khả năng bẩm sinh về hỏa độn, thành thạo thực đại hỏa cầu chi thuật của gia tộc khi còn rất trẻ. Với thủy độn, Itachi có thể thực hiện thủy long đạn mà không cần nguồn nước bên ngoài. Itachi là một bậc thầy về ảo thuật, được coi là một trong những người sử dụng ảo thuật giỏi nhất của làng lá, có thể sánh ngang với Shisui. Itachi đánh thức Sharingan lúc 7 tuổi. Cậu có xu hướng duy trì hoạt động Sharingan của mình gần như liên tục với mức tiêu hao chakra tối thiểu. Sharingan cho phép Itachi nhìn thấy dòng chakra, dự đoán chuyển động cũng như hỗ trợ sử dụng ảo thuật. Ngoài ra, với Sharingan, anh có thể thực hiện Izanami, một đối trọng với Izanagi. Itachi đã đánh thức Mangekyo Sharingan sau khi chứng kiến Shisui tự sát. Bằng mắt phải, anh có thể sử dụng Amaterasu, đốt cháy bất cứ thứ gì mà cậu nhìn thấy bằng ngọn lửa đen, kể cả đó là lửa. Cậu có thể sử dụng Tsukuyomi, một ảo thuật nhốt tâm trí đối thủ vào thế giới ảo tưởng do cậu thiết kế. Có khả năng thay đổi nhận thức của họ về vật chất, không gian, trọng lực và thậm chí cả thời gian. Sau khi đánh thức Mangekyo Sharingan ở cả hai mắt, Itachi có thể sử dụng Susanoo. Susanoo của Itachi sở hữu thanh kiếm Totsuka, một thanh kiếm với khả năng phong ấn bất kỳ mục tiêu nào mà nó đâm xuyên qua vào hồ lô. Và khiên Yata, một tấm khiên được cho là có thể đảo bất kỳ đòn tấn công nào bằng cách thay đổi bản chất chakra của nó để đối trọng với đòn tấn công. Việc sử dụng Mangekyo Sharingan quá nhiều khiến cậu nhanh chóng cạn chakra và nguy cơ dẫn đến mù lòa. Sau khi được chuyển sinh, dường như Itachi có thể sử dụng nó mà không có bất kỳ trở ngại nào. Kamoto muốn lợi dụng sức mạnh của Itachi để chống lại liên minh nhận giả. Tuy nhiên, Itachi đã tự giải thoát mình khỏi sự khống chế của Kabuto nhờ vào con mắt của Shisui và cùng với Naruto phong ấn Nagato, sau đó giải trừ uế thổ chuyển sinh. 3. Uchiha Obito. Obito từng là học trò của Hokage đệ tứ. Nói là học trò của đệ tứ, nhưng những khả năng nổi bật của Obito đều được hướng dẫn bởi Madara và là truyền nhân duy nhất của ông. Mặc dù gia nhập Akatsuki sau khi Sasori chết, nhưng Obito mới chính là thủ lĩnh thực sự của Akatsuki, kẻ đứng sau Ben xúi dục mọi chuyện. Obito được cho là đã chết trong lúc làm nhiệm vụ, nhưng đã được Uchiha Madara cứu đem về mật thất để chữa trị. Sau khi chứng kiến cái chết của Rin, cậu toàn tâm toàn ý thực hiện kế hoạch Nguyệt Nhãn. Là một tộc nhân Uchiha và sở hữu tế bào của Bạch Zetsu, nên cậu có lượng chakra rất lớn, có thể sử dụng tất cả 5 thuộc tính tự nhiên và âm dương độn, sử dụng được cả một độn nhờ tế bào của Bạch Zetsu. Obito cũng rất giỏi về thể thuật, tốc độ và phản xạ cực tốt, đồng thời sử dụng thành thạo nhiều loại vũ khí khác nhau. Cậu sở hữu Sharingan có thể thi triển các kỹ năng cơ bản của nó và sau này nâng cấp lên Mangekyo Sharingan, giúp cậu có thể sử dụng Kamui, di chuyển toàn bộ hoặc một phần cơ thể của bản thân vào chiều không gian Kamui hoặc dịch chuyển người khác vào trong đó. Một trong những điểm đặc biệt của Obito là có thể sử dụng Mangekyo Sharingan liên tục mà không mất sức hay giảm thị lực, có thể là do tế bào của Bạch Zetsu. Sau khi trở thành Jinchuriki của thập vĩ, sức mạnh của Obito vượt xa cả Hashirama. Anh có thể dễ dàng chiến đấu với 3 Hokage, áp đảo cả Naruto và Sasuke nhiều lần và có khả năng tiêu diệt toàn bộ lực lượng shinobi đồng minh. 2. Uchiha Sasuke. Sasuke là một tộc nhân Uchiha và là thành viên của đội 7 cùng với Sakura và Naruto dưới sự hướng dẫn của Kakashi. Sasuke là một ninja có tài năng bẩm sinh và tốt nghiệp đứng trong top đầu của học viện. Cậu đã thành thạo hào hỏa cầu ngay từ khi chưa trở thành Zenin. Sau khi vào đội 7, cậu được Kakashi truyền dạy cho một trong những nhẫn thuật thương hiệu của mình là Chidori.
Vì muốn mạnh hơn để vượt qua Naruto và trả thù cho gia tộc, cậu quyết định rời làng đi theo tiếng gọi của Orochimaru. Nhờ khoảng thời gian luyện tập cùng Orochimaru, cậu đã mạnh lên rất nhiều, có thể sử dụng sức mạnh từ nguyên ấn của Orochimaru khiến cơ thể cậu biến đổi và tăng sức mạnh, miễn dịch với các loại độc tố, có thể triệu hồi rắn, đại bàng để hỗ trợ tấn công hoặc phòng thủ, có khả năng sử dụng thành thạo các nhẫn cụ khác nhau, có kỹ năng dùng kiếm điêu luyện. Cậu đã sáng tạo ra nhiều biến thể khác của Chidori và có thể truyền nó vào vũ khí. Là tộc nhân Uchiha và là chuyển thế của Inra nên Sasuke có lượng chakra rất lớn, có thể sử dụng tốt cả 5 thuộc tính tự nhiên và âm độn. Cậu rất giỏi thể thực cũng như có tốc độ phản xạ và ra đòn rất nhanh. Là tộc nhân Uchiha nên Sasuke sở hữu Sharingan, thức tỉnh Mangekyo Sharingan sau cái chết của Itachi và ghép mắt của Itachi để sở hữu Mangekyo Sharingan vĩnh cửu, giúp cậu có thể sử dụng nhiều nhẫn thuật đỉnh cao như Susanoo toàn trận thể, Amaterasu, Karutuchi. Sau khi nhận được một nửa chakra từ lục đạo tiên nhân, Sasuke thức tỉnh Rinnegan ở mắt trái, giúp cậu có thể sử dụng sức mạnh của lục đạo. Susanoo toàn chân thể có cánh, Ameno Tejikara. Uchiha Madara là thủ lĩnh huyền thoại của gia tộc Uchiha. Ông đã thành lập làng lá cùng với người bạn thời thơ ấu và là đối thủ của mình, Hashirama, với mục đích mang lại một kỷ nguyên hòa bình. Tuy nhiên, cả hai đã không tìm được tiếng nói chung về cách thức mang đến hòa bình. Madara là một trong những shinobi tài giỏi nhất trong lịch sử, được công nhận là thành viên mạnh nhất của tộc Uchiha lúc sinh thời. Ông nổi tiếng nhất trong trận đánh toàn lực với nhận giả thánh dân Senju Hashirama. Sau khi được hồi sinh và có thêm một độn, Madara mạnh đến mức có thể một mình đánh bại cả 5 Kage. Ngay cả theo tiêu chuẩn của tộc Uchiha, Madara bẩm sinh đã có chakra rất mạnh, mà theo Tobirama và Cửu Vĩ miêu tả là nó cực kỳ ghê tởm và độc ác. Một phần lý do là bởi Madara đã kế thừa chakra của Inra. Ông cũng rất giỏi điều khiển chakra, có thể thực hiện các thuật phức tạp chỉ bằng thủ ấn một tay. Còn có thể nhanh chóng hấp thụ và đồng hóa chakra tiên nhân với chakra của mình để đi vào trạng thái tiên nhân thông qua gương mặt của Hashirama ở trước ngực. Mặc dù trước đó chưa từng học qua thuật này, ông ta còn chia đều chakra cho 25 một phân thân của mình, mỗi phân thân đều đủ khả năng để đấu lại với ngũ đại Kage. Madara cực kỳ thành thạo thể thực. Trong cuộc đối đầu với sư đoàn 4, ông đã đánh bại hàng trăm đối thủ bằng thể thuật, tước đoạt vũ khí hay né các đòn tấn công lao đến mình từ nhiều phía, cũng như đủ nhanh để đả thương Naruto trong trạng thái tiên nhân. Khi bản thân cũng đi vào trạng thái tiên nhân, ông có thể đẩy lùi cả 9 vị thú và né được phi lôi thần chạm chỉ bằng cảm giác. Madara có thể sử dụng đa dạng nhiều loại vũ khí. Vũ khí chính của ông là chiếc quạt ba tiêu, có thể dùng để phòng thủ, hay thổi lệch hướng các đòn tấn công, hay tấn công như một cái chùy. Madara có thể dùng cả 5 hệ chakra tự nhiên, cũng như âm dương độn. Là một thành viên của gia tộc Uchiha, Madara đặc biệt có thiên phú về hỏa độn, có thể tạo ra một bức tường lửa khổng lồ mà phải cần đến rất nhiều ninja thủy độn mới có thể dập tắt. Sau khi được cấy ghép DNA của Hashirama, Madara có thể sử dụng một độn với uy lực gần như là ngang bằng với Hashirama. Madara thức tỉnh Sharingan từ khi còn nhỏ. Đến khi trưởng thành, Sharingan của ông đã phát triển hoàn thiện và được kích hoạt gần như ngay tức khắc. Madara và em trai Uzuna là một trong những shinobi đầu tiên biết cách thức tỉnh Mangekyo Sharingan. Madara đã thức tỉnh được cả hai Mangekyo Sharingan nên có thể triệu hồi Susanoo với sức phòng thủ cực cao ngay cả khi ở trạng thái chưa hoàn chỉnh. Sau khi có được Mangekyo Sharingan vĩnh cửu, Madara có thể triệu hồi dạng toàn chân thể của Susanoo. Sau nhiều năm cấy DNA của Hashirama vào cơ thể mình và vô tình trộn chakra của Inra và Asura lại với nhau, Sharingan của Madara đã tiến hóa thành Rinnegan. Với Rinnegan, ông có thể dùng mọi khả năng của lục đạo. Khi trở thành Jinchuriki của thập vĩ và có trong tay cả hai Rinnegan, Madara đã tiếp cận mặt trăng và thức tỉnh Rinnen Sharingan trên trán, cho phép ông ta phản chiếu mắt mình lên mặt trăng, thi triển nguyệt độc vô hạn và nhốt tất cả mọi người ngoại trừ chính mình vào trong ảo thuật. Nếu như mọi người thấy hay thì đừng quên để lại cho mình một like, một lượt đăng ký kênh để kênh phát triển hơn nữa. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau. Bye bye.